Hello mọi người, và ngày hôm nay chính xác là ngày lễ Giáng sinh. Yay! Trước khi bắt đầu vào video chính ngày hôm nay thì mình có một cái thông báo nho nhỏ muốn nói với mọi người, đó chính là giờ này của tuần sau, hay còn chính là ngày mùng 1 tháng 1 năm 2019, đó chính là tròn 1 năm ngày mà mình bắt đầu đăng cái video đầu tiên ở trên cái channel này. Chính vì thế nên là mình muốn làm một cái video kỷ niệm cái ngày đó. Và để cái video này thành công thì mình hy vọng là các bạn sẽ bình luận ở dưới đây những cái câu hỏi mà bạn muốn đặt cho mình bất cứ về một cái chủ đề nào. Hiện cũng cảm ơn mọi người vì bây giờ mình đã trên cả 700 sub rồi. Mình rất vui và mình biết là dù sao năm nay thì mình cũng không thể qua được 1000 sub, nhưng mà mình cũng rất là hy vọng là từ giờ đến cuối năm thì mình cũng có thể có đến 800. Không biết là nó có hơi hão huyền hay không, nhưng mà nếu như mọi người giúp đỡ mình thì rất là có thể mình sẽ đạt được 800 đấy, nên là cảm ơn mọi người nhiều. Còn một chuyện nữa là nếu như mọi người nghe những cái tiếng cộp cộp ấy thì đấy là tiếng sửa nhà ở cái nhà đằng sau mình, mà mình không thể bắt họ dừng cái việc sửa nhà lại được bởi vì mình không có thẩm quyền. Nên là mình sẽ rất là cố gắng để edit cái phần này ra khỏi cái video, nhưng mà mình nghĩ là không được bởi vì cái tiếng ấy rất to ấy. Để cho các bạn nắm rõ hơn thì mình lấy cái con số 9 này bằng cách cộng số 1 và số 8 vào, bởi vì nó là hình 18. Mình ban đầu định làm 18 cuốn sách hay nhất của năm nay, nhưng mà mình nhận ra là nếu như mà mình chọn được ra đến tận 18 cuốn sách ý, thì cái tiêu chuẩn của mình hóa ra lại thấp quá. Thực sự là năm nay mình đọc được khá là nhiều sách, nhưng mà thực sự ra mà nói thì mình không thích được nhiều đến như thế. Thế nên mình chỉ dám làm 9 cuốn thôi chứ không dám làm 18 cuốn. Vì đàn ông mang tên Uf. Ôi các cậu ạ, mình cũng đã nói về cái cuốn sách này ở trong một cái video khác ở ngay trên này rồi. Đây là một trong số những cuốn sách hiếm hoi mà nói về cái chủ đề tự tử mà nó không khiến cho mình khó chịu. Thực sự là năm nay mình bắt đầu tiếp cận một cái mảng mới hơn ở trong văn viết ý, đó chính là tự tử. Mình đọc phải đến 5 cuốn sách nói về cái vấn đề tự tử rồi, và cuốn sách nào cũng khiến cho mình khó chịu, nó phát điên lên ý. Thì có mỗi cuốn sách A Man Called Uf, hay còn có cái tên tiếng Việt là Người đàn ông mang tên Uf này. Đây là cuốn sách duy nhất mà nó không khiến cho mình khó chịu, và ngược lại mình đọc xong mình rất là vui, mình cảm thấy rất là thú vị, rất là hứng thú, rất là yêu đời. Cho nên là mình rất là khuyến khích các bạn hãy đọc thử cái cuốn sách này ngay đi. Thì có một cuốn sách khác mà về vấn đề tâm lý ấy. Bạn này thì không thực sự là muốn tự tử, nhưng mà bạn ấy có một vấn đề rất là nặng, đó chính là người chị của bạn này đã qua đời, và bạn ấy cảm thấy là mình có lỗi, là lỗi của mình mà chị mình chết. Và cái cuốn sách mà mình đang nói đến có lẽ là nếu như bạn đã xem video của mình thì các bạn sẽ nhớ, đó chính là Love Letters to the Dead, hay mà còn có tên tiếng Việt là Tình thư gửi tới địa đàng. Cuốn sách này mình đã nói rất là nhiều ở trong cái video bên trên rồi, và mình muốn nói lại cái lý do mà mình cảm thấy cái cuốn sách này là một cuốn sách thực sự hay. Đó chính là cái ý tưởng viết những cái bức thư gửi cho người chết rất là hay. Và có một sự thật là mình đã thực sự áp dụng cái ý tưởng này đối với bản thân mình. Mình bây giờ muốn nói đến cái chủ đề đó là fantasy hay là dystopian, sci-fi, những cái thứ mà nó giả tưởng hơn một chút, nó không còn là thực tế nữa. Thì cuốn sách đầu tiên mà mình muốn nói đến đó chính là Crooked Kingdom. Đây là cuốn sách thứ hai trong bộ đôi có tên là Six of Crows và Crooked Kingdom. Thật là mình rất không thích cái cuốn sách đầu tiên hay còn có tên là Six of Crows. Mình đã nói cái lý do đó chính là nó thực sự giống Infinity War ấy. Cả một cái đoạn, cái đầu tiên của cái cuốn sách đấy là một cái mớ hỗn độn. Nó thực sự là không giải quyết được nhiều vấn đề và nó rất là chậm, và thực sự là nó chỉ là để làm nền móng cho cái cuốn sách thứ hai thôi. Mình đã rất thất vọng với cuốn sách thứ nhất. Tuy nhiên thì đến với cuốn sách Crooked Kingdom mình phải cảm thấy là nó thực sự quá là hay ấy. Nó rất là hợp lý, tất cả mọi thứ đều được giải thích này, và dàn nhân vật thì được khai thác rất là sâu. Và ngoài ra thì cái cốt truyện nó cực kỳ là hay và nhiều biến động, và khiến cho mình luôn luôn hứng thú. Và từ đầu đến cuối thì luôn luôn có những cái plot twist ẩn giấu mà mình rất là thích. Ngoài ra thì có những cái romance rất là hay, và mọi lời thoại của nhân vật đều có ẩn ý. Cách viết của tác giả thì ngày càng tiến bộ hơn so với cái cuốn sách Six of Crows. Nói tóm lại là tất nhiên là các bạn bắt buộc phải đọc Six of Crows để các bạn có thể đọc được Crooked Kingdom. Nhưng mà nếu mà các bạn cảm thấy không hài lòng về Six of Crows thì đừng nản vội, bởi vì Crooked Kingdom là một cuốn sách cực kỳ tuyệt vời. Và hãy xem review của mình ở trên này hoặc ở dưới này nhé. Cuốn sách tiếp theo mà mình muốn nói đến là chính là Bụi Sao hay là Stardust của nhà văn Neil Gaiman. Các bạn biết là Neil Gaiman có hai cuốn sách cũng rất là nổi tiếng, đó chính là American Gods và Norse Mythology. Thì Nhã Nam của chúng ta, ôi lại một lần nữa Nhã Nam đã cứu chúng ta và đã dịch cuốn sách Norse Mythology, thần thoại Bắc Âu, với cái bìa cực
cực kỳ hấp dẫn. Ok, PR như thế đủ rồi. Cái mà mình muốn nói đến hôm nay chính là Bụi Sao của Neil Gaiman. Cuốn sách này như mình đã nói không biết là bao nhiêu lần thì mình có đến cả bản tiếng Việt lẫn bản tiếng Anh. Nó rất là mỏng thôi, nó đọc rất là dễ. Nó đã chuyển thể thành phim, nhưng mà phim thì nó mất đi cái hay đặc biệt của cái cuốn sách này. Nói thật là cái cuốn sách này ấy, nó đúng là chuyện cổ tích dành cho người lớn. Nó rõ ràng là một câu chuyện cổ tích, nhưng mà nó mang cái màu sắc lớn hơn rất là nhiều. Nó có nhiều cái suy nghĩ của người lớn. Và tất nhiên là nhân vật của chúng ta là những người lớn. Thế cho nên là cái cuốn sách này mình không thể nói được là nó có hợp với độ tuổi những người như mình hay không. Bởi vì mình nghĩ là nó sinh ra là để dành cho những người lớn đọc ấy. Thế nhưng mà thực sự là bản thân mình đọc mình thấy rất là hay. Nó rất là mầu nhiệm ấy. Và có một cái rất là Neil Gaiman, đó chính là mọi thứ mà ông ấy viết ra đều có ẩn ý của nó. Chứ nó không bao giờ nó là cái nghĩa đen cả. Nó không bao giờ nó có một nghĩa cả. Những nhân vật rất là thú vị xuất hiện 1-2 lần. Và cuối quyển sách ra thì mình sẽ nhận ra là ôi trời ơi, hóa ra nó là như thế này. Hóa ra những nhân vật này nó đặc biệt như thế này. Nó rất là hay ấy. Và cái plot twist của quyển sách này nó cũng rất là ngầu. Mình không hề hy vọng là cái cuốn sách như thế này lại có plot twist ấy. Nhưng mà nó có ấy. Thế cho nên là các bạn ạ, đây là một cuốn sách tuyệt vời. Nó đầy ma thuật nhưng nó cũng rất là đời thường. Và nó lại rất là buồn cười nữa ấy. Nhiều khi mình đọc mình cực kỳ là buồn cười. Có những cái chi tiết vô cùng là dửng dưng, hài hước. Một cuốn sách tiếp theo ở trong cái chủ đề này nữa đó chính là This Savage Song của nữ nhà văn V.E. Schwab. Thực sự là năm nay mình đã cày V.E. Schwab rất là nhiều này. Thì mình xin được tuyên bố ngay bây giờ luôn là cái cuốn sách mà mình thích nhất từ cái thời điểm hiện tại. Đó chính là This Savage Song. Các bạn nhìn cái title, cái tên của cái cuốn sách này các bạn đã thấy nó cái gì là rất là hay rồi. Mình thực sự lo ngại cho Việt Nam nhà mình. Nếu mà Việt Nam mình định dịch cái cuốn sách này ra ấy, thì Việt Nam mình sẽ chọn cái tên gì ấy. Thực sự ấy, This Savage Song ấy, mình không biết mình phải dịch nó như thế nào để nghe cho nó đúng và nghe nó đủ hay nữa. Đây là một cái tên rất là hay và nó lại còn có ý nghĩa nữa. Bởi vì là khi các bạn đọc ở trong cái cuốn sách thì các bạn sẽ hiểu cái song. Tên nó đã kiểu kỳ diệu, nó đã kiểu khiến người đọc cảm thấy rất là tò mò để đoán xem là cái quyển sách này nó nói về cái gì. Thì thực sự là đây là một quyển sách dystopian. Các bạn nghe thì các bạn có thể cảm thấy nó rất là đau lòng. Bởi vì là từ trước đến giờ thì dystopian thường là rất là hiếm cái quyển mà hay. Ví dụ như là đợt trước thì mình có chê tới chê lui 2 bộ, đó chính là Divergent và The Hunger Games. Thì mình vẫn không hề thích dystopian. Nhưng mà cái cuốn sách này nó không phải là dystopian bình thường. Sau hậu tận thế thì bất cứ những cái tội phạm nào, bất cứ những cái tội nào mà xảy ra trên đường phố nó đều sinh ra những con quái vật. Những cái tội nhỏ thì sinh ra những cái con quái vật rất là vô nhân tính. Và càng những cái tội lớn hơn thì cái con quái vật nó lại càng gần giống người hơn. Thì nó mới hay. Và nó tạo một cái thế giới rất là mới mẻ, rất là ngầu. Nó giữa sci-fi và dystopian. Và có một cái màu sắc huyền ảo nhất định. Tóm lại là đây là một cái thế giới rất là hay. Và quan trọng là nhân vật ý thì được viết cực kỳ là chi tiết. Ngoài ra thì có một sự thật là cái cuốn sách này được viết bằng một cái giọng văn nó rất là giống với cái title của quyển sách ấy. Tức là khi mà mình đọc ấy, mình thực sự là có cảm giác đang nghe một bài hát ấy. Như là có một cái gì đấy kiểu rót mật vào tai mình ấy. Nó rất là hay, nó rất là đẹp. Nhưng mà nó lại cùng một cái lúc đấy nó rất là savage. Nó cực kỳ là hoang dã. Thế là nếu mà các bạn đã quá là ngán ngẩm với cả Divergent hay là Maze Runner hay là cái gì đó như thế, các bạn có thể thử ngay This Savage Song. Our Dog Do It là quyển tập 2 của cái quyển sách This Savage Song này thì thực sự là mình lại không thích lắm. Mình cảm thấy nó rất là hụt hẫng. Nếu như các bạn đọc This Savage Song mà các bạn đã thích cuốn sách này rồi thì mình nghĩ là cũng không cần phải đọc Our Dog Do It nữa đâu. Bởi vì là mình đọc xong cái cuốn sách này mình đã cảm thấy rất là đầy đủ rồi. Rừng sâu thăm thẳm của Holly Black. Mình đã làm video review cuốn sách này khá là đầy đủ chi tiết cute rồi. Mình thực sự rất là yêu cái cuốn sách này bởi vì là nó khiến cho mình có một cái cảm giác là thực sự được bước vào cái thế giới của thần tiên ấy. Mình biết là có rất là nhiều những cuốn sách khác cũng đã sử dụng cái yếu tố thần tiên. Darkest Part of the Forest là một cái cuốn sách nó rất là thần tiên và nó rất là nhẹ nhàng, nhưng mà nó vẫn có một cái mặt tối của nó. Trong này thì nhân vật nó cũng ngang tuổi, độ tuổi của mình bây giờ là chính là cái độ tuổi teen ấy. Và mọi người cũng đã phải đứng lên bảo vệ bản thân mình rồi là chống lại những cái ác. Nói chung là cái concept ấy thì rất là giống những cái cuốn sách khác. Tuy nhiên thì mình thấy cái thế giới này nó rất là đẹp và cái cách viết văn nó cũng rất là đẹp. Tuy nhiên thì cái cuốn sách này công nhận là nó hơi trẻ con thật. Mặc dù nó được viết cho young adults, tức là những cái người như mình ấy, nhưng mà mình đọc mình còn thấy nó quá trẻ con ấy. Thế nên là mình nghĩ là cái cuốn sách này nó sẽ hợp lý hơn với những bạn mà nhỏ tuổi hơn mình một chút thôi. Bởi vì là trong cái cuốn sách này nó còn nói một vấn đề nữa là chính là LGBT. Nên là nếu như mà cho các em nhỏ quá đọc thì thực sự là các em chưa chắc là các em đã hiểu được ấy.
dù sao cũng là một cái cuốn sách cực kỳ là đẹp đẽ về tình bạn, về tình cảm gia đình và về cải thiện đối với cái ác. Cuốn sách cuối cùng mà trong chủ đề dystopian mà mình muốn nói đến đó chính là The Giver. Có một cái sự thật là như này, The Giver ấy, nó là một cuốn sách đã được viết khá là lâu rồi, từ trước khi mình được sinh ra cơ, chứ nó không phải là được viết vào cái đợt mà dystopian lên ngôi, cái đợt mà The Hunger Games với cả Divergent ấy. Không đâu, nó được viết từ trước đấy khá là lâu rồi. Nhưng mà thực sự là The Giver nó khá là khác, cái concept của nó khá là khác. Cũng là một thế giới hậu tận thế, tức là sau apocalypse đó thì mọi người cũng xây dựng thế giới mới. Thế nhưng mà cái thế giới mới ở trong The Giver đó lại là một cái thế giới mà hoàn hảo. Nó không phải là fake hoàn hảo như là ở trong 1984 đâu, mà là đây là một thế giới thực sự hoàn hảo. Mọi thứ đều perfect, nỗi khổ, nỗi đau bị xóa bỏ hoàn toàn. Mặc dù là các nhân vật thì hầu như không có cái gì đặc biệt cả, bởi vì là nếu các bạn đọc ấy thì các bạn sẽ thấy là tất cả nhân vật đều là một cái chức năng gì đấy thôi, chứ nó không hẳn là một con người ấy. Thế cho nên là thực sự là về nhân vật hay là về cốt truyện ấy thì The Giver không có một cái gì đâu. Nhưng mà về cái xây dựng thế giới ấy, thì các bạn sẽ kiểu ôi sẽ có một thế giới ngầu lòi như này, và cái ý tưởng ấy và cái concept ấy, nó rất là sâu sắc, rất là đáng để mà quan tâm á. Mình có làm một cái video, mọi người thử xem đi nhá. Chắc chắn là cái cuốn sách mà mình thích nhất năm nay chắc chắn là nó phải là All the Light We Cannot See, hay còn có cái tên tiếng Việt là Ánh Sáng Vô Hình. Thực sự ấy, mọi người đã xem cái video của mình chưa ấy? Mình nhận ra ấy là mình không phải người duy nhất thích cái cuốn sách đấy. Mọi người có thể xem cái video của chị Hương Đeo Niềng, là một booktuber khá là mới của Việt Nam. Chị ý có nói rất là hay ấy, mình không thể tưởng tượng nổi là bây giờ chị ý mới làm video, bởi vì chị ý nói quá hay ấy. Và cái video chị ý nói về Ánh Sáng Vô Hình thực sự là nó ngắn gọn, xúc tích và nó hay hơn rất nhiều so với video của mình. Thế là nếu mọi người đã xem video của mình mà vẫn cảm thấy không đủ thấy được cái hay của cái cuốn sách Ánh Sáng Vô Hình này thì hãy xem ngay video của chị Hương Đeo Niềng. Mình sẽ không nói lại nhiều trong video này nữa. Có một cuốn sách rất là hay muốn giới thiệu với các bạn, đó chính là The Kite Runner, hay là Người Đua Diều. Có một sự thật là mình nghe đến cái cuốn sách này đến phải không biết là bao nhiêu tháng trời rồi mà mình mới cầm lên để đọc, và mình mất đến tận hình như là 2 hay 3 tháng gì đấy để cuối cùng cũng lết xong cuốn sách. Không phải là vì nó không hay, mà là thực sự là mình cứ đọc được một đoạn thì mình cảm thấy là đau lòng quá và mình phải bỏ xuống để không đọc nữa. Nếu mà mình đọc một lượt luôn ý thì mình sợ là mình sẽ quá đau lòng và mình sẽ phát điên lên. Thực sự nó là như thế. The Kite Runner là một cuốn sách mà nó khắc họa rất là thực tế cái gì nó đang xảy ra ở Afghanistan ấy. Và chúng ta đi theo cái nhân vật chính của chúng ta, thay đổi rất là nhiều, tâm lý của nhân vật này thay đổi cực kỳ nhiều, cùng với cả cái sự di chuyển của con người này từ Afghanistan sang Mỹ, xong lại nhảy sang Afghanistan, xong lại nhảy sang Mỹ. Cái thế giới mà tác giả tạo dựng nên ý, nó quá là tàn khốc ấy. Nó chỉ là một cái thế giới bình thường của mình thôi, nhưng mà mình ở đây mình không biết được là trên thế giới nó vẫn còn tồn tại những thứ như thế. Nên thực sự là mình phải đọc cái cuốn sách đấy xong mình kiểu ôi trời ơi, tại sao nó lại như thế này, tại sao lại bất công như này, tại sao nó lại đau khổ như này. Vậy thì tại sao mà con người vươn lên được? Thì thực sự là các bạn hãy đọc cái cuốn sách Người Đua Diều này để mà cảm nhận được. Nói chung là bên cạnh All the Light We Cannot See thì thực sự The Kite Runner là một trong những cuốn sách mà đã chạm đến tận đáy trái tim của mình ấy. Mình cảm thấy rất là xúc động. Cũng và một cuốn sách mà mình đã đọc lại thì đây chính là The Great Gatsby. Mình không có một cái bản physical copy nào của cuốn sách nào cả, bởi vì là The Great Gatsby là một cuốn sách kiểu thuộc hàng classic ý, nên là mình muốn mua một cuốn sách mà có bìa thật là đẹp, nhưng mình đã tìm hoài rồi mà không thấy cái cuốn sách nào The Great Gatsby mà bìa tiếng Anh mà đẹp ý, nên là mình không mua. Còn bản tiếng Việt thì mình không muốn sở hữu, bởi vì mình rất là thích đọc tiếng Anh của The Great Gatsby. Thứ ba mà mình đọc lại ý, tức là đợt vừa đây thôi, mình đọc lại thì mình đã để ý ngôn từ rất là nhiều, và có những cái mà nó dùng ấy, sophisticated ấy, rất là tinh tế, rất là mình cực kỳ thích cái cách dùng từ và cách đặt câu của nhà văn F. Scott Fitzgerald. Tuy nhiên thì mình nghĩ là nếu như các bạn ấy mà không thực sự gọi là có khả năng đọc bằng tiếng Anh ấy, tức là các bạn mới học tiếng Anh hoặc là các bạn không tự tin vào bản thân mình khi mà đọc tiếng Anh, thì các bạn có thể sẽ gặp khó khăn khi đọc cái cuốn này bằng nguyên bản của nó, bởi vì là nó khá là cổ kính, những cái ngôn ngữ nó rất là mỹ miều. Nói chung là bạn sẽ cần một cái sự kiên nhẫn nhất định để mà đọc nổi xong cái cuốn sách này. Nhưng mà khi mà bạn đọc xong ấy thì kiểu bạn sẽ được mở mang đầu óc rất là nhiều ấy.
Và tất nhiên là trong thời gian tới thì mình sẽ làm một cái video chi tiết hơn về The Great Gatsby. Nhưng mà hiện giờ ấy thì mình đã có sẵn một cái video mà ở trong đấy mình cũng có nói qua về The Great Gatsby rồi, và nó khá là đầy đủ rồi. Thế cho nên là nếu như các bạn muốn xem thì hãy lên đó xem nhé. Đó, và thế là hết rồi cái danh sách 9 cuốn sách mà mình cảm thấy là hay nhất của năm 2018. Mình biết là trong những cuốn sách này thì có những cuốn sách còn chưa được dịch ra tiếng Việt. Và nếu như thế thì các bạn sẽ khó tiếp cận hơn. Nhưng mà theo như mình biết thì anh Củ Sách Việt cũng đã có Six of Crows và Cookie Kingdom rồi. Thế cho nên là nếu như các bạn thực sự muốn đọc ấy thì vẫn có rất là nhiều cách để các bạn đọc được mà. Nhưng mà hiện tại trong cái 9 cái cuốn sách này thì mình rất là hy vọng các bạn đọc những cái cuốn sách mà nó đã có tiếng Việt sẵn rồi ấy. Thứ nhất là vừa dễ tiếp cận và thứ hai là cái ngôn ngữ này thì các bạn đã, nói chung là nó là tiếng mẹ đẻ của mình thì dù sao cũng rất là dễ hiểu so với cái việc là bạn đọc tiếng Anh. Thế cho nên là nếu như các bạn cảm thấy quá là khó khăn trong cái việc đọc sách bằng tiếng Anh ấy thì hãy tiếp cận những cái cuốn sách mà nó có tiếng Việt trước, rồi sau đấy thì chúng ta có thể đi tìm những cuốn sách tiếng Anh đọc sau. Nhưng mà mình nói thế, mình cũng không thể nào mà gạch bỏ những cái cuốn sách kia ra khỏi cái danh sách của mình được. Thế cho nên là đó, các bạn đã nhìn thấy cái danh sách 9 cuốn sách tuyệt vời nhất 2018 của mình rồi. Cảm ơn mọi người vì đã theo dõi chiếc video này. Đừng quên là hãy comment những câu hỏi mà các bạn muốn biết về mình, về việc đọc sách hay là về bất cứ một cái gì trên cái thế giới này mà các bạn nghĩ là mình có thể trả lời được. Hãy comment xuống dưới này để mình làm một cái video tổng hợp vào một tuần nữa nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video ngày hôm nay.